Diều sáo đang bay đây. À, một, hai, ba, bốn, năm, năm con. Quá đầm. Đây, diều thẩn ốc tiêu đây. Chút xíu à. Chút xíu à. Hết thấy luôn. Rồi, một con rớt. Một con nữa hạ luôn. Rồi, hạ từ từ hết rồi.
xuống luôn. Xuống luôn rồi, xuống đất luôn. Một con. Nó bị léo cái dây ấy rồi. Dây lèo bị léo rồi. Cái dừa thấy nó đẹp, cái sườn cho mình nó dở. Dở. Nó không lại tre. Nó đâu qua dừa chính đâu. Gió hồi nãy vậy mà nó đâu có xi nhơi gì. Nó cái dừa qua đẹp này mới giữ. Ừ. Anh chọn sườn sông đá là mới giữ. Dừa đó mới ngon. Nó cây cốt. Đó. Ừ đó đó mà nó có cái độ cứng. Khớp thì nó cũng khớp xong rồi nó nhả ra. Gió hồi nãy gió cỡ đó đâu mà nhiều đại bàng nó không xi nhơi gì. Cái bộ bay cúp quá không đẹp không? Ở dưới Cái chân nó cọp tẩy mẹ nó rồi. dưới tái định cư nhìn thấy á, thấy bay luôn á. Giờ này hả? Ờ. Da nó cọp mẹ nó hết kia. Dưới cái giấy vậy này mà kéo rớt bả. Có lỗ đâu rồi đâu. Ôi tránh ra ra. Ôi. Đừng lên lớp nhà. Kéo kéo không. Cái đầu á. Rồi rớt đất rồi, rớt đất rồi. Rồi hên quá. Bà kia làm nào đẹp dữ vậy trời. Mới làm đó người ta lo. Đấy, vừa vậy á. Một cái sáng là cái gian cho thả không nên đâu có hay ho. Ừ. Bay chơi. Vừa chú sao cái dân nó quật vô mai nó xuống rồi. Lỏng kêu luôn rồi. Chân màu nấu dữ á. Xuống hết rồi, hết gió xuống hết luôn. Một con. Con diều xanh nào bữa thả mà sao không gì. cái chân nó quật giấy. Cái dân này dân khổ không. Ui giời. Quá trời nhiều luôn. Đóng cước. Diệu đang nằm đứng vững kìa, nằm dưới cây luôn rồi. Giữa cây á. Đang nằm dưới cây rồi. Diều sĩ là bự nhất trong đám luôn á. Hết gió luôn ta. Ơi, diều nào mày? Diều nào á? Diều xanh hả? Dán lại hả? Đừng có bật vô mắt á.